Xin chào mọi người. Hôm nay thì mình chia sẻ mọi người cách làm phân cá đơn giản, nhanh, gọn lẹ, không hôi, không có dòi bằng thùng ủ Bokashi. Ngoài làm phân cá ra thì mình chia sẻ mọi người cách ủ thêm vài loại phân dạng nước nữa, như là phân bánh dầu, phân bã đậu, phân rác bếp. Và đây là những loại phân có hàm lượng đạm rất cao. Khi mình dùng phân này để bón cho cây rau thì cây sẽ phát triển rất nhanh và mập mạp. Rồi khi mình trồng cây lấy trái, mình muốn cái trái cây của mình nó lớn thật là nhanh và nó đạt được cái trọng lượng á, thì mọi người cũng bón những loại phân có hàm lượng đạm cao nha. Đạm cao thì nó sẽ giúp cho cái trái cây mình nhanh lớn nè. Và khi dùng phân đạm để thúc cho trái cây nhanh lớn thì mọi người cũng phải dùng cho đúng cách. Đúng cách ở đây là mọi người dùng đúng giai đoạn nè. Mình nói ví dụ như trong giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa đậu trái mà mình bón phân đạm với hàm lượng quá cao thì cây rất khó đậu trái. Và khi mình dùng phân đạm để cho trái cây lớn nhanh á, đặc biệt là những loại cây vỏ mỏng như là trái dưa lưới nè, hay là trái dưa hấu á, mà mình bón với hàm lượng đạm quá cao thì trái dưa, cái vỏ nó mỏng thì nó rất là dễ bị nứt, đặc biệt là khi gặp mưa. Cho nên khi mọi người dùng phân đạm để thúc cho trái dưa lớn nhanh thì mọi người phải dùng thêm kali. Vì tác dụng kali nó sẽ giúp cho vỏ trái dưa được cứng chắc. Cái thành vách bên ngoài cứng chắc thì bên trong có lớn nhanh thì cái vỏ trái dưa cũng không bị nứt. Mọi người trồng dưa hay bị nứt là lỗi do mọi người bón đạm mà không bón kali. Hàm lượng đạm quá cao nó sẽ làm cho trái dưa mình lớn nhanh, mà gặp những lúc thời tiết bất lợi, mưa nhiều nữa đó, trái dưa nó ngậm nước no thì kiểu gì trái dưa cũng sẽ bị nứt. Rồi với trái cà chua cũng vậy luôn nha. Nếu như mọi người bón phân đạm quá cao, thiếu kali thì cây cà chua mình sẽ không đậu được trái nhiều. Và khi tưới nước nhiều nè, và khi gặp mưa thì trái cà chua cũng sẽ bị nứt. Rồi khi mình dùng đạm kết hợp với kali thì mình cũng phải dùng thêm lân, vì tác dụng của lân sẽ làm cây khỏe rễ, hình thành mầm hoa, ra hoa đẻ nhánh. Cách làm ra những thùng phân có hàm lượng đạm cao và cách sử dụng sao cho có hiệu quả thì mọi người cố gắng xem hết video giúp mình. Đừng tua video sẽ không làm được nha mọi người. Để tiện xem những video tiếp theo và không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Để làm ra được những loại phân dạng nước thì đầu tiên mình cần có thùng ủ. Trong thùng ủ này thì có kèm theo một gói EM Bokashi dạng bột. Rồi bên trong thùng phân thì có một lớp lưới lọc như vậy để cản rác không cho xuống làm nghẹt vòi nước. Còn đây là cái vòi, khi nào phân nó ra nước rồi thì mình sẽ rót lấy phân từ cái vòi này. Thường thì mình thấy mọi người chỉ dùng cái thùng ủ này để ủ rác nhà bếp và rau củ quả thôi. Nhưng trong video hôm nay mình sẽ ủ những loại phân nào thường bị hôi nhất, như là phân cá nè, phân bã đậu, phân bánh dầu. Đó là những loại phân ủ rất dễ bị hôi. Mình sẽ dùng cái thùng này mình ủ và chia sẻ mọi người cách ủ không hôi luôn nha. Và theo kinh nghiệm của mình, trước khi cho rác vào thùng ủ thì mọi người nên dùng thêm 1 đến 2 lớp vải mùn bọc cái lưới lọc lại. Vì trong rác nhà bếp nó có những cái nguyên liệu nhỏ như là bã cà phê nè, hay là bột đậu nành, bã đậu đó. Những cái nguyên liệu nó nhỏ nhỏ vụn vụn vậy thì nó rất làm dễ nghẹt vòi nước. Với những bạn làm cái thùng ủ này nhiều lần rồi sẽ biết, mình đã làm rồi, bị rồi, mình biết nha mọi người. Lúc mình rót phân nó không ra, nó bị nghẹt nước thì rất là bực mình. Rồi với những nguyên liệu có mùi hôi nhiều thì mình sử dụng thêm mật rỉ đường. Vì mật rỉ đường là thức ăn cho vi sinh ở trong em đó mọi người. Mật rỉ đường cũng là đường, nhưng đây là đường dạng lỏng chưa kết tinh, được chiết xuất từ cây mía. Và cái sản phẩm mình đang dùng đây là mật rỉ đường hoàn toàn nguyên chất luôn. Thường mà trên thị trường người ta bán nước màu để kho cá đó mọi người, thì người ta cũng làm từ mật rỉ đường này nha. Mật rỉ đường là thức ăn chất lượng cho vi sinh, vì trong mật rỉ đường có chứa rất nhiều vitamin và khoáng chất giúp cho vi sinh vật trong thùng phân của mình phát triển và sinh sôi nảy nở. Rồi đầu tiên mình chia sẻ mọi người cách ủ phân cá trước. Phân bã đậu, phân bánh dầu và phân rác bếp mình chia sẻ mọi người ủ sau. Thùng phân cá này thì mình sẽ ủ chung với vỏ rau củ quả, vỏ tôm, vỏ trứng. Những nguyên liệu nào chưa qua tẩm ướp gia vị dầu mỡ thì mình có thể dùng để ủ phân được hết nha. Để ủ phân đúng theo hướng dẫn của thùng ủ Bokashi thì cứ một lớp rau có độ dày tầm 3 đến 5 cm thì mình sẽ cho vào đây là 30 g men, rồi mình trộn đều lên. Làm xong một lớp như vậy thì mình sẽ làm tiếp một lớp tiếp theo. Và khi mình ủ phân cá hay là phân rác nhà bếp gì đó, mình cho EM vào thì cái thùng phân mình nó phân hủy rất là nhanh. Vì tác dụng của EM là nó giúp cho xác bã thực vật, động vật phân hủy nhanh. Và EM cũng có tác dụng làm cho cái thùng phân mình giảm mùi hôi và diệt nấm bệnh đang có trong thùng phân. Cứ một lớp vỏ rau củ quả rồi tới một lớp men, mình cứ làm như vậy cho đến khi đầy thùng. Rồi sau khi đầy thùng rồi thì mọi người nén xuống nha.
nén chặt xuống để cho cái thùng phân mình nó chứa được nhiều rác nhà bếp đó mọi người. Nhìn đầy thùng vậy thôi chứ chưa có xong đâu. Rau củ quả này nó xẹp xuống nhanh lắm, tầm 2 ngày là nó xẹp xuống còn có nửa thùng. Mình lại cho rác vào nhà bếp và cá vào ủ tiếp. Cái lá mình đang ủ là lá dưa lưới nha. Trong vườn mình có lá gì mình cũng cho vào mình ủ được hết. Lá và vỏ rau củ quả nó ra nhiều nước lắm mọi người. Khi mình ủ đầy thùng rồi thì mình sẽ đậy nắp thật là kín, đậy không cho ruồi vô nha. Ruồi vô là thùng phân mình có dòi nha. Vì đây là thùng phân cá cho nên mình sẽ cho cá. Cá thì mọi người dùng cá nào cũng được hết. Cá biển thì mọi người rửa sơ qua cho nó bớt mặn đi rồi mình dùng. Khi mình cho cá vào trong thùng phân thì cho một lớp mỏng thôi. Còn men thì mình rắc hơi nhiều chút nha, cho cái cá mình nó không có bị hôi đó mọi người. Sau cái lớp phân cá thì mình nên bỏ lớp vỏ khóm. Vỏ khóm này giúp cho cá nhanh mục nè, cá không bị hôi và cái thùng phân mình nó có mùi trái cây lên men. Cứ mình cho cá vào thùng phân hay là vỏ tôm vào thùng phân, cái nguyên liệu nào nó hôi thì mình sẽ cho một lớp vỏ khóm vào nha. Một thùng phân cá vậy thì mình cho khoảng 2-3 lớp vỏ khóm. Để cho cái thùng phân mình nó có nhiều nước phân thì khi nào thấy cái thùng phân nó giật xuống thì mình phải thêm rau củ quả vô. Thêm đến khi nào mà không còn chỗ để thêm nữa thì thôi. Và khi mình chọn cá đủ phân cái loại cá nào mà mỡ nhiều quá thì mình cũng không dùng đủ phân. Mỡ cá mà nhiều quá thì phân đó cây khó hấp thu lắm. Cái thùng phân nào có cá có tôm thì mình sẽ cho nhiều men hơn và mình cho nhiều vỏ khóm hơn. Những cái thùng phân nào mọi người ủ rau củ quả không thì không cần cho mật rỉ đường cũng được. Còn những cái thùng phân nào có vỏ tôm, có cá thì sau khi ủ xong thì mọi người phải cho luôn mật rỉ đường vào. Cách pha mật rỉ đường thì mình cũng áng chừng thôi. Mình cảm giác sao cái nước nó có vị hơi ngọt ngọt là được rồi. Ở đây mình dùng khoảng 5 lít nước thì mình cho ở đây khoảng 200-300 g mật rỉ đường. Mật rỉ đường mình có pha dư một chút xíu cũng không sao nha mọi người. Rồi giờ mình sẽ trộn đều lên và đổ vào thùng phân ủ. Mọi người lưu ý hôm nào mình ủ mà có cá có tôm thì sau khi ủ xong mọi người phải đổ cái nước mật rỉ đường này vào luôn nha. Lúc đổ thì mọi người canh sao đổ cho nước nó ngập cá luôn. Nước mật rỉ đường này mình đổ hơn nửa thùng thôi, mình đừng có đổ đầy nha, vì rau và cá nó còn ra nước nữa. Mình mà đổ đầy thùng rồi cá và rau ra nước nữa thì cái thùng phân mình rất dễ bị tràn. Ở đây là mình đổ hơi lố nè mọi người, cái thùng phân này kiểu gì hồi nó cũng sẽ bị tràn ra ngoài đó một chút thì mình sẽ đổ ra bớt nha. Ở cái lớp khóm trên cùng này mình rắc thêm một lớp men cho thật là dày rồi mình đậy nắp lại. Lúc quay mình quên, tối lại mình nhớ mình có lên rắc thêm một lớp men. Và khi đậy nắp lại thì mọi người đậy cho thật là kín nha, ruồi mà nó bay vào thì nó để lại ấu trùng, xong cái thùng phân của mình sẽ bị có dòi nha mọi người. Và đây là thùng phân cá sau khi mình ủ được 10 ngày, mình mở ra xem thì thấy cá đã mục gần hết rồi. Hoàn toàn không có mùi hôi nha mọi người, chỉ thoang thoảng một chút xíu mùi mắm nêm thôi. Ban đầu thì mật rỉ đường nó có cái màu nâu trong, nhưng khi cá mục ra rồi thì nó có cái màu đạm cá, mọi người thấy nó lợn cợn bên trong không? Hồi nãy khi mình trộn lên mình thấy phía dưới còn một ít cá to nó chưa có quay mục, cá nhỏ thì đã mục hết rồi mọi người. Thì giờ mình sẽ đậy lại và mình ủ tiếp khoảng tầm 20 ngày thì cái thùng phân mình thấy cá nó quay mục hoàn toàn, không còn thấy cá nữa thì mọi người có thể dùng phân cá này để tưới cây được rồi nghe. Rồi tiếp theo thì mình chia sẻ mọi người cách ủ phân bã đậu và phân bánh dầu. Thường thì bã đậu và bánh dầu là hai cái nguyên liệu mà dễ hôi nhất. Bánh dầu mà mình ủ không đúng cách thì nó hôi 3 làng 8 xã là mọi người, hôi mà hàng xóm phải bỏ đi luôn á. Cho nên khi mình ủ phân bánh dầu thì mọi người phải ủ cho đúng nha, ủ sai là cái thùng phân mình nó hôi không có biết đổ ở đâu luôn á. Mà mọi người có biết vì sao phân bánh dầu nó khó ủ, nó hôi như vậy mà mọi người vẫn thích dùng không? Vì cái hàm lượng đạm của nó rất là cao. Rồi để ủ phân bánh dầu thì mình cũng sẽ ủ chung với rau củ quả. Cứ một lớp vỏ rau củ quả thì mình cũng cho một lớp men y như cách ủ phân cá vậy đó. Ở miền Nam mà nói phân bánh dầu là không ai biết phân gì đâu mọi người. Khi mình về miền Trung mình ở, lúc mình chưa trồng cây chiều mình hay đi quanh xóm chơi, mình thấy cái chỗ nào trồng cây là mình hay nhìn vô. Mình thấy cây nó phát triển tốt quá thì mình hỏi ai vậy trơn cứ nói là cô dùng phân bánh dầu, chú dùng phân bánh dầu. Mình nghe vậy nên mình cũng tìm hiểu. Cái gì mà liên quan tới cây thôi là mình cứ tìm hiểu, mình hỏi tới luôn mọi người. Hồi nãy giờ trong thùng ủ này mình chỉ cho vỏ rau củ quả thôi. Mùa này nhà mình cải xoăn nhiều, thành ra bã ép nhiều đó mọi người. Hồi nãy giờ mình cho trong cái thùng này vụn vụn là bã của rau cải xoăn đó, mình ép từ trong máy ép ra đó. Trong lúc mình ủ phân bã đậu này mà nhà có ít cá hoặc là một ít vỏ tôm thì mình cho vào luôn cũng được nha mọi người. Rồi tiếp theo mình cho vào đây là vỏ chuối luộc. Vỏ chuối thì nó hơi dai,
Trước khi cho vào thùng ủ thì mình nên cắt nhỏ ra. Rồi trái bí đỏ đó bị hư mình cho vào luôn. Còn đây là bã của cải xoăn kheo ép đó mọi người, vỏ trứng nữa. Cái thùng ủ phân bây giờ đã đầy rồi nhưng chưa xong nha. Mình 2 ngày sau cho cái thùng ủ này nó giật xuống thì mình lại tiếp tục cho bã đậu và bánh dầu vô. Phân rác bếp mình không cho nước mật rỉ đường thì trong đây nó cũng có nước rác nhưng ít thôi. Mình muốn cho cái nước phân nó được nhiều hơn thì mọi người cho thêm nước mật rỉ đường vào nha. Bây giờ cái thùng phân nó cũng đầy rồi, mình không có thời gian để chờ cho cái thùng phân nó giật xuống thì mình sẽ lấy thêm một cái thùng khác mình ủ tiếp. Mọi người cứ hình dung là cái thùng hồi lúc nãy mình ủ tiếp nha. Rồi sau này ủ phân thành phẩm rồi thì mọi người chỉ cần hứng bên này một ít và hứng bên kia một ít trộn lại và tưới thôi. Rau củ quả thì mọi người nên cắt nhỏ ra, càng nhỏ càng tốt thì cái phân mình nó nhanh hoai mục và nó nhanh ra nước hơn. Mình muốn phân nó có nhiều nước thì mình chọn loại rau củ quả nào mọng nước. Còn mình thì mình không chọn gì hết, mọi người khô ướt gì mình cũng ủ hết trơn á. Rồi sau khi ủ xong mình cho thêm nước mật rỉ đường vào là cái thùng phân mình lại có nhiều nước thôi. Rồi giờ cái thùng phân này lại tiếp tục đầy, mình lại quay lại cái thùng phân kia. Mấy ngày rồi nó chắc cũng giật xuống rồi đó. Mình cứ làm vậy đó mọi người, mình thấy cái thùng phân nào giật xuống thì mình cứ thêm vào thôi. Rồi cuối cùng thì mình sẽ cho mật rỉ đường vào. Nếu như mọi người còn muốn bỏ thêm rác nhà bếp vào nữa thì mọi người cho khoảng nước tới nửa thùng thôi. Còn nếu như mọi người không muốn cho rác bếp vào nữa, mình muốn cái thùng phân mình có nhiều nước thì mọi người cho hơi đầy luôn cũng được nha. Rồi cuối cùng mình sẽ lấy nắp đậy lại. Mọi người nhớ là trong suốt quá trình ủ phân thì mọi người phải đậy cho thật là kỹ nha, đậy kín luôn. Cứ hễ một có con ruồi nào nó chui vô nó để lại ổ trùng là cái thùng phân mình có dòi là nó sẽ rất là hôi. Rồi quay lại cái thùng phân hôm trước nó đã giật xuống một khúc nè. Tiếp theo thì mình sẽ cho bột bánh dầu vào. Cái bột bánh dầu này nó dễ bị hôi lắm cho nên khi ủ thì mọi người cho một lớp mỏng thôi, tầm khoảng 3 đến 5 cm thôi, không nên cho nhiều. Đây là bột bánh dầu nè mọi người, chút xíu nữa mình sẽ nói kỹ hơn về bột bánh dầu này là cái gì nha. Rồi cũng một lớp bột bánh dầu, một lớp men em, rồi tiếp theo là một lớp vỏ rau củ quả, rồi tiếp một lớp bánh dầu. Mọi người có biết bột bánh dầu được làm ra từ đâu không? Được làm từ cái hạt đậu phộng đó mọi người. Sau khi mà cái hạt đậu phộng được cho vào trong lò ép lấy hết dầu rồi, còn lại cái phần bã đó người ta sẽ phơi khô và xay ra thành bột bánh dầu như vậy. Mùa này ở miền Trung đậu phộng có bán nhiều. Như nhà mình thì thường vào trong quê mua đậu phộng nguyên hạt á mọi người, người ta phơi khô rồi á thì mình mua nhiều bao lắm về mình mang ra lò mình ép. Mỗi gia đình vậy, nhà đông thì ép cả 100 lít luôn á để ăn quanh năm. Rồi ở cái thùng phân khác nó giật xuống được một chút, mình lại tiếp tục cho thêm vào đây là bã đậu nành. Bã đậu nành này là sau khi mình xay cái hạt đậu nành, nấu sữa đậu nành xong nó sẽ có cái bã như vậy nha mọi người. Nếu như mọi người không có được cái bã như vậy thì mọi người ra cái chỗ bán đậu hũ á, mọi người mua có nhiều lắm. Cái phân bã đậu này mình ủ mà không đúng cách thì nó cũng hôi dữ lắm nha, nó hôi cũng xem với phân bánh dầu luôn đó mọi người. Cái thùng này nó quá đầy rồi, cái bã đậu nành này mà nó đầy rồi thì nó ít có khi giật xuống lắm. Rau củ quả thì nó còn teo tóp nó giật xuống, còn bã đậu nành này là cái thùng này chắc mình để luôn rồi đó, mình không có thêm phân rác nhà bếp vô được nữa. Cái thùng này vậy là xong rồi đó mọi người. Lần đầu mình mới mua cái thùng ủ này về mình làm phân bã đậu mọi người, mình không cho thêm nước mật rỉ đường nè. Lúc mình hứng phân nó ra được có chút xíu do mình cho nhiều bã đậu quá, cái nước nó bị nghẹt, nó không có xuống được mình sẽ cho vào từ từ nha. Mình để đây khi nào nước nó xuống hết rồi mình sẽ cho từ từ, khi nào hết thì thôi. Khi mình ủ phân rác này có bao nhiêu thì mình ủ bấy nhiêu nha. Hôm nay mình ủ một ít rồi ngày mai mình thêm một ít nữa, chứ không nhất thiết là mỗi ngày mình phải ủ đầy một thùng như vậy nha mọi người. Và đây là thùng phân cá sau khi mình ủ được 30 ngày, tầm hơn 20 ngày là mình đã dùng được rồi. Nhưng mình muốn cái thùng phân mình nó hoai mục hoàn toàn nên mình để tới 30 ngày luôn. Còn đây là thùng phân bã đậu và bánh dầu mình ủ cũng được khoảng hơn 20 ngày. Bây giờ mình dùng phân này để bón cho cây là được rồi. Và đây là cái thùng phân bã đậu và bánh dầu sau khi mình đã hút hết nước phân ra. Bây giờ mình sẽ đem cái bã đậu này đi ủ để cho nó mục ra rồi mình đem bón cho cây nha. Và đây là những lần ủ phân của mình, tùy theo cái nguyên liệu mình ủ mà sẽ cho ra màu sắc phân và cái số lượng phân khác nhau. Rồi sau khi mà đã rót hết nước phân ra rồi, còn lại cái phần bã đó thì mình cho vào cái thùng ủ rác khô mình ủ. Trong cái thùng phân này thì mình đang ủ rác nhà bếp nha, ủ lá cây thôi mọi người. Cứ một lớp lá cây là một lớp đất đã trồng cây rồi á. Thì bây giờ mình sẽ cho tiếp cái bã phân cá này vào đây mình ủ nha. Cái bã phân cá này mình đem bón cho cây thì nó đậm đặc lắm, cây rất là dễ bị sốc phân. Mình cho vào thùng ủ, mình thêm đất vào để cho cái bã phân cá này nó mục thêm và cho nó loãng ra bớt nha.
Rồi tiếp theo mình sẽ cho vào đây là một lớp đất đã trồng cây rồi đó mọi người. Mình phủ lên trên cái lớp bã phân cá nè. Trong cái bã phân cá này nó có độ ẩm rồi nên mình không cần phải tưới thêm nước nữa. Sau khi mình cho đất vào rồi, nếu như còn bã phân khác thì mình sẽ cho lên những lớp tiếp theo và mình cứ làm tương tự y như vậy. Cuối cùng thì mình sẽ cho một lớp đất phủ lên trên thật là dày và mình đậy nắp kín lại thôi. Không cần phải tưới thêm nước gì nữa. Và cái thùng ủ này mình có đục lỗ thoát nước nha mọi người. Nếu như trời mưa rồi đó thì mọi người nhớ đậy lại, đừng có cho nước mưa vào. Nước mưa vào thì cái thùng phân mình nó dễ bị hôi lắm. Rồi khi mình ủ được khoảng 15 tới 20 ngày mình mở ra, mình thấy cái thùng phân mình nó quay mục hoàn toàn. Mình nhìn cái thùng phân mình nó mục giống như phân trùng quế luôn vậy nè. Thì mình sẽ mang ra bón cho cây nha. Rồi giờ mình chia sẻ mọi người cách bón hai loại phân mà mình vừa mới ủ xong. Thì trong vườn mình bây giờ có cây dưa hấu nè và có cây dưa lưới đang trong giai đoạn cần trái lớn nhanh. Đầu tiên thì mình sẽ bón phân khô cho cây dưa hấu trước nha. Một chậu như vậy thì mình chỉ cần cho một lớp mỏng vậy thôi mọi người. Có độ dày tầm khoảng 3-4 cm là được rồi. Rồi tầm 7 đến 10 ngày mình sẽ cho cây ăn phân khô một lần. Với những cái chậu nào nó đầy đất quá không thể ăn phân khô được thì mình cho ăn phân nước. Sau khi bón phân khô xong thì mọi người nhớ tưới một ít nước để cho phân được hòa quyện vào trong đất. Chỗ mình đang có mưa bay bay nên mình không cần phải tưới nước nữa. Còn với phân cá hoặc là phân bã đậu bánh dầu thì cứ 100 lít nước thì mình cho khoảng 1 lít phân. Rồi mình trộn đều lên và múc tưới. Trong giai đoạn mà cần trái lớn nhanh ấy, thì tầm 3 ngày mình tưới một lần hoặc là 5 ngày một lần cũng được nha. Đối với cây rau mình cần cây rau lớn nhanh mập mạp thì mình chỉ cần bón phân đạm thôi, không cần bón thêm gì nữa hết. Còn mọi người dùng phân cá để bón cho trái dưa nhanh lớn thì mọi người cũng phải dùng thêm lân và kali. Lân thì nó giúp hình thành mầm hoa, ra hoa đẻ nhánh làm khỏe rễ. Còn kali thì nó giúp nuôi trái, tránh rụng trái non, tránh nứt trái và giúp cho cây được chắc khỏe. Ngoài ra kali còn giúp cho cây đậu được nhiều trái hơn, trái có vị ngọt đậm đà và màu sắc đẹp. Mình thì thường dùng phân cá kết hợp với phân NPK có hàm lượng là 20, 20, 15 hoặc là NPK có 3 số bằng nhau như 15, 15, 15. Phân cá thì 3 đến 5 ngày mình bón một lần, còn phân NPK thì khoảng 5 đến 7 ngày mình bón một lần. Rồi nếu như mọi người không thích dùng NPK vô cơ thì mọi người có thể thay thế bằng phân dơi. Trong phân dơi cũng có hàm lượng NPK khá là cao đó mọi người. Cách pha phân NPK thì mọi người dùng 1 đến 2 gam phân pha với 1 lít nước. Cây con thì mình dùng 1 gam phân, còn cây lớn thì mình sẽ dùng 2 gam phân. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.